4. Ê, cái bánh này cũng ngon. Lấy hạt lấy cái dĩa lên hả? Ừ. Ngon nè. Cái bánh này đúng không? Nhìn thấy thế có xếp Nhà thấy tươi tươi. Đây nè. nè. Clip à. muối hột không rồi. Bán sô cô la.
fresca en Navidad. Are there like Trời ơi, cái này đẹp lắm mẹ. Đó. Mà tôi thích cái gọng này lắm. Cái gọng nhỏ xíu nè. Cái nào cũng đẹp chứ. Cái này đẹp. so Christmas? Emma. Go, go, go. We have 20%. Herrera, ¿eh? Blueberry los dos. Uno es Blueberry y el otro es Emporio. Ah, pues. Sí, es de Carolina Herrera. ¿Cuál es Carolina Herrera? Ninguno. Ah, Es Emporio. Pero vos haces Cupom. Te abandonaste aquí ya. Estoy paseando y digo, ¿qué pasa? Pero le va. Đâu? Cái trứng nào? Ah, con razón a la Có chịu không? con razón te abandonó.